Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 282, ngay khi Thạch Hạo chứng kiến cảnh những đứa trẻ hậu duệ Cửu Thiên bị hành hạ, hắn liền lấy mạng toàn bộ kẻ ác. Tiếp theo, giải cứu xong một cô bé, Thạch Hạo dẫn theo cô bé này bước lên đỉnh Ngộ Đạo Sơn. Ngoài việc cứu người, mục đích quan trọng hơn của hắn là tham gia buổi tụ hội trên đỉnh núi để chiêm ngưỡng ngộ đạo cổ thụ. Ngộ đạo cổ thụ thường cứu khoảng 1.000 năm mới trưởng thành một lần, đến lúc đó sẽ sinh ra 3.000 lá trà ngộ đạo cổ. Một khi lấy được, người dùng có thể nâng cao thực lực và tiến xa hơn trên con đường đại đạo. Dĩ nhiên, Thạch Hạo sẽ không bỏ lỡ cơ hội này. Tuy nhiên lúc này, ngộ đạo cổ thụ vẫn chưa thực sự chín muồi nên tạm thời không thể hái trà. Bù lại, Thạch Hạo đã gặp lại không ít người quen trên đỉnh núi, đó chính là những thiên kiêu đế tộc mà hắn từng chạm trán ở Hắc Thủy Thiên Lao, đám người Mạc Tiêm và Lục Tiểu Đệ. Trong số đó có Xích Mông Hồng, hậu duệ của Xích Vương nhất mạch. Xích Mông Hồng luôn tìm cơ hội lấy mạng Thạch Hạo. Khi nãy, Thạch Hạo lại lấy mạng người chồng tương lai của em gái hắn. Lấy cớ đó, Xích Mông Hồng trực tiếp ra mặt, hắn chỉ tay thẳng mặt muốn đánh một trận tưng bừng với Thạch Hạo ở tại nơi này. Thạch Hạo cũng không hề nể nang, bá khí phản công, hai người bùng nổ đại chiến kịch liệt. Chớp mắt, chỉ thấy hư ảnh chân thân của Thạch Hạo phát sáng, khí tức bùng nổ. Ở phía bên kia, Xích Mông Hồng cũng không kém, hắn liền thi triển chân thân khổng lồ đỏ rực hiện ra để so kè với Thạch Hạo. Cuộc so kè này liền khiến cát bay đá chạy, khói bụi mịt mù tỏa ra khắp nơi này. Thế nhưng đang giao chiến, cao thủ bảo vệ ngộ đạo trà thụ đột nhiên quát: "Dừng tay, nếu như bọn ngươi muốn quyết đấu thì hãy rời khỏi khu vực trung tâm của đỉnh núi này đi." Nghe vậy, Xích Mông Hoàng buộc phải thu hồi thế công. Tuy nhiên, cái tên Xích Mông Hoàng cùng mấy tên thân cận của hắn vẫn không ngừng buông những lời khiêu khích. Nghe vậy, Thạch Hạo vẫn mặc kệ. Thế nhưng cũng vì sự im lặng giống như khinh bỉ ấy, mấy tên bên phía đối thủ lại tức giận. Ngay lập tức, bọn chúng định phóng ra công kích, thế nhưng Thạch Hạo chỉ cần liếc mắt, một đòn linh hồn trùng kích đã phóng ra. Rất may, Xích Mông Hoàng đã kịp đỡ lại một đòn đó, nếu không, tên kia đã bỏ mạng. Đúng lúc này, một thanh âm vang lên nói: "Thời gian đã gần tới rồi, chuẩn bị hái lá trà ngộ đạo." Thanh âm vừa dứt, màn chắn phòng ngự quanh gốc cây yếu ớt dần, để lộ thân cây xù xì tựa như một con cầu long. Đám đông vỡ òa trong sung sướng khi phát hiện năm nay là một vụ mùa hoàn hảo với chuẩn xác 3.000 chiếc lá, tượng trưng cho 3.000 đại đạo. Sau lễ cúng tế đặc thù, các lão giả cẩn thận ngắt từng chiếc lá. Xong xuôi, một lão giả dõng dạc nói: "Từng người tới lấy trà đi, mỗi lần chỉ có thể lấy được một lá. Sau khi pha trà, uống và ngộ đạo thành công thì mới có thể tiếp tục lấy tiếp lá khác." Vừa dứt lời, vô số cao thủ đồng loạt tung pháp lực để đoạt bình ngọc từ xa, bên trong bình chính là lá trà ngộ đạo. Tuy nhiên, dù dùng đủ mọi thủ đoạn và toát đầm đìa mồ hôi, đại đa số người đều thất bại do không thể xuyên qua được phòng ngự bên ngoài. Giữa khung cảnh hỗn loạn, chỉ có mấy bình ngọc hiếm hoi vượt qua được lực cản, xé gió bay về phía đám đông, một trong số đó là sư tỷ của Mạc Đạo. Còn Thạch Hạo, rất nhanh anh ấy đã thử sức. Theo bàn tay vung lên, ánh vàng tỏa sáng hóa thành một bàn tay khổng lồ, xé tan màn chắn phòng ngự. Chớp mắt sau, chỉ thấy từ trong cánh tay kia, Thạch Hạo đã lấy ra một cái ấm ngọc và từ từ đưa nó về phía mình. Đến khi đón lấy nó thành công, trong lòng Thạch Hạo liền dấy lên sự mong chờ mãnh liệt, muốn biết chiếc lá này sẽ mở ra con đường và duyên phận nào cho chính mình. Còn ở xung quanh, đám người kia thì không khỏi kinh ngạc há hốc mồm. Thế nhưng chẳng bao lâu sau, chiếc ấm ngọc nhỏ kia đột nhiên rung lắc dữ dội. Thạch Hạo phát hiện 3 tên lão bộc phía sau Xích Mông Hoàng đang có ý định đoạt lấy đồ của mình. Hắn liền hừ lạnh rồi vung tay, một con côn bằng ánh vàng chói lọi hiện ra, chớp mắt hóa thành 2 giải khí âm dương, giáng thẳng xuống 3 tên lão bộc. Một tiếng nổ vang rền đinh tai nhức óc, xé toạc mặt đất. 3 tên lão bộc đồng loạt thủ huyết, cơ thể run rẩy đánh rơi bí bảo, lập tức chịu trọng thương. Chứng kiến cảnh tượng đó, một tên quát: "Hoàng, ngươi có ý gì đây? Dám làm loạn trà đạo hội à?" Nghe vậy, Thạch Hạo điều khiển 2 giải khí âm dương, nện mạnh xuống, suýt chút nữa, tên vừa nói kia đã mất mạng, may mà Xích Mông Hoàng đã kịp đỡ lại một đòn. Làm xong, Thạch Hạo bấy giờ mới lạnh nhạt nói: "Quản cho tốt nô tài của mình đi." Đến đây, cả đỉnh núi ngộ đạo rơi vào im lặng, ánh mắt Xích Mông Hoàng đỏ lên quát: "Rất tốt, hành động này càng khiến ta khát khao lấy mạng ngươi hơn. Ha ha, ngươi sẽ được nổi danh vì ngươi sẽ là người đầu tiên thuộc thế hệ trẻ tuổi đế tộc đương đại bỏ mạng trong tay ta." Thanh âm của Thạch Hạo vừa dứt thì phía xa, một giọng nói già nua vang lên, thông báo đã đến giờ mang nước tới pha trà. Bầu không khí căng thẳng tạm lắng xuống, các tu sĩ bắt đầu pha trà. Thạch Hạo nhìn vào chén ngọc của mình rồi từ từ mở nó ra, lá trà của hắn vốn mang hình dáng vô cùng bình thường. Thế nhưng, khi nước sôi đổ vào, một làn sương mù nguyên thủy mông lung lập tức bốc lên, tỏa ra thứ sức mạnh thần bí. Thạch Hạo nhắm mắt, khẽ nhấp một ngụm, hương thơm tràn ngập khoang miệng kéo hắn vào một trạng thái tĩnh lặng tuyệt đối. Ngay lúc đó, thủy khí sơ khai trong cơ thể Thạch Hạo bắt đầu sôi sục, bốc hơi thai nghé một luồng sức mạnh cuồn cuộn như đại dương mênh mông. Cả người Thạch Hạo rực sáng, tắm mình trong màn hào quang thánh thiện, bộc lộ dấu hiệu sắp sửa đột phá thẳng vào cảnh giới trảm ngã hậu kỳ. Cứ như vậy, Thạch Hạo đắm chìm trong việc ngộ đạo. Và liệu rằng tiếp theo, Thạch Hạo sẽ còn làm điều gì chấn động? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Tập 283 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.